chị quay sao mà nó lỏng quá. Không, mấy cái vô không quay. Hả? Chết rồi. Thôi. Biên có tốt. Giờ tao đâu có được nghỉ đâu, tao học nguyên tuần mà. Giờ tao mới học. Giờ tao mới bắt đầu học á. Giờ tao mới bắt đầu học mẹ ơi. Mày đã học rồi. Đi coi bản đi tao bắt. Bữa nay tao đi làm hả? Xác. Chuyển luôn, đúng rồi. Đúng rồi. Thằng kia. Tốt. Dạo chân tốt rồi đó. Một quá nhau hay lắm nha My. Good. Rồi hè có về được không? Rồi hè có về được không? Ok. Lên lấy bằng đi. Thôi, đợi hè về, tao về mình đi cùng. Lên lấy bằng. Giấu mặt á. Giấu mặt. Đứa nào nói là trên đó. Đốc mày cắn cái chút xíu lên anh. Ném. Quý nha, bóng và ném qua đầu nha. Đúng rồi. Wow. Hãy qua để lên luôn. Mỏ quá rồi. Ý là đứng thôi nó hơi mỏ, chứ ngồi quay nó rõ hơn, đứng quay nó bị chó quá. Tốt lắm.
Lau nhìn theo trái banh, không có lau quay cái điện thoại qua hướng đó. thầy vậy thầy xem. Đánh anh. Xích đây nè. Đủ rồi, không chạy xuống. Nhiều khi phát bóng tấn công là những kịp á. 30 nè. Tiếp đi. Tốt lắm, tốt. Đúng rồi. Chết rồi, thầy đưa điện thoại cho em, chết rồi. Thấy người kìa. Tưởng môn đó là mình không tính được. Chưa.
Kiếm vô nữa là chết luôn đó. Đứng bắt gôn về là chết rồi. Bắt gôn về đây. Đâu, lỡ mà còn trúng chân này nè. Gì? À. Sống lên. Thì lỡ nó chầm cái tay nó trúng chân. Nó bắt về là chết rồi, gôn bắt về là chết rồi. Đập có đập rồi đó. Hay quá. Wow. Quá tốt. Các bạn tắt máy đi cho ta chụp hình nó. Các bạn tắt máy đi cho ta chụp hình cho nó. Em ở ngồi sao phải đắt không? Trời ơi, nó có bát tao chưa lên đó mà. Chưa quá. Không có gì ra.
Trời, hết giờ rồi.